Come with me, we travel around Vietnam. Qua cánh đồng này là Campuchia. Sâu vào trong rừng cao su Phước Long. Đây là Phước Long rồi gì? Qua hết Bình Long rồi. Đây này đâu? Đây là tỉnh Bình Phước thôi, còn cụ thể là không huyện Phước Long mà. Đến rồi, có biển hết Bình Long, bây giờ bắt đầu sang Phước Long. Ai bảo chú là hết Bình Long rồi sang Phước Long? Cái huyện gì? Ai biết được? Biết là thuộc về tỉnh Bình Phước thôi. Trên cao su ở tỉnh Bình Phước.